Em ơi, em có thể lên bài dành cho những bạn 14, 18 tuổi được không? Chị đã nghe gần như toàn bộ bài giảng của em, nhưng có lẽ chị thiếu khả năng truyền đạt cho nên vẫn phản kháng. Nhưng đó là sự phản kháng với nghị lực mạnh mẽ và lòng quyết tâm. Chị chấp nhận sự phản kháng của con, xin lỗi đọc lộn. Nhưng đó phải là sự phản kháng của nghị lực mạnh mẽ và lòng quyết tâm, nhưng nó không phản kháng nha, nó lờ đi. Coi như không biết mình nói gì, nó sống lay lắt ngày qua ngày, ăn, ngủ và chơi game. Thậm chí bề ngoài của nó còn không quan tâm. Nó vô cảm với cha mẹ, vô cảm với cuộc sống, nó tồn tại theo kiểu đối phó với nhà trường. Lỗi ở chị một phần là khi chị mất đi 6 năm trước đó, con bước vào tuổi dậy thì mà không có ở bên cạnh nó. Chị rất mong chờ em, và chị cũng biết có rất nhiều cha mẹ khác cũng trong tình trạng của chị. Rất mong được em hồi đáp. Cảm ơn em và Nhi Lê Tim nhiều. Thôi chị Nhi không có lấy những câu hỏi dài như vậy đâu, nhưng mà chị Nhi nghĩ là hầu như một số lượng lớn những cái bạn đang coi chị Nhi mang tầm ảnh hưởng từ chị đều là những cái bạn rất trẻ cho đến còn ngồi trên ghế nhà trường, cũng như là cấp 2, cấp 3 và đại học. Có rất là nhiều bạn chơi game và nghiện game và vô trong team Nhi Lê thì bây giờ họ sống cuộc đời họ ý nghĩa hơn. Thiện, chị xin lỗi, chị là đem lên làm ví dụ. Tại em có thấy mỗi lần chị Nhi dạy học á, Thiện hay ngồi phía sau và support chị Nhi. Thiện cũng đã từng là một người chơi game rất là nhiều. Chị Nhi biết, chị Nhi không đánh giá những cái bạn mà chơi game và nghiện game. Chị hơn ai hết hiểu nỗi khổ của những cái bạn đó, tại vì chị Nhi cũng từng là một người nghiện chơi game. Hồi xưa chị kể với tụi em, chị nghiện chơi Audition, rồi chị nghiện chơi MU hả, MU á, đó là cái thời mà thời già của tao. Hồi xưa đứa nào hiểu, tao nói gì hiểu, không hiểu nữa thì thôi. Em nói cho chị Linh biết là chị nghĩ là muộn, nhưng mà nó chưa có quá muộn. Em biết chị đã không dành thời gian cho con chị, và đây là cái lời cảnh tỉnh cho tất cả những cha mẹ nào đang coi kênh của Nhi. Con của bạn nó không có dốt, nó không có ngu, miễn là nó đẻ ra nó là con người thì nó có một cái phần gọi là emotional intelligence. Emotional intelligence tức là cái sự nhạy cảm của một con người về mặt cảm xúc, về mặt tư duy, về mặt cảm thông, về mặt đồng cảm cũng như thấu hiểu. Nếu như bạn muốn cho con bạn hiểu được tiền là gì thì bạn phải dắt nó đi làm để nói với nó đây là cái cách mẹ làm kiếm tiền. Nếu như bạn muốn con bạn hiểu đời nó khổ, khổ là gì, dắt nó đi cho nó thấy cái khổ, chứ không phải là ấm nó ở nhà và bắt nó tự hiểu khổ là gì. Tiếp, em biết chị phải đi làm nguồn quật, chị lo cho con, và không phải chỉ riêng chị, em nghĩ hầu như cha mẹ nào trên thế giới này, ngay cả em cũng vậy. Cái cảm thấy có lỗi khi mà mình phải đi làm, phải xa con, rồi mình không có giáo dục được con. Cái điều đó là cái điều thầm kín phía trong ba mẹ nào cũng có, mà chỉ là không có dám nói ra thôi. Cái điều bây giờ chị có thể làm là em nói chị với những cái người mà, với những đứa trẻ mà nó đã chai lì và nó đã cọc và nó đã bất cần như vậy rồi á, thì chị nên để cho nó một mình. Chị đừng ép nó nữa. Hãy đi một cái đường vòng khác, tại vì môi trường nó làm ảnh hưởng đến con nít rất là nhiều. Em nói ví dụ như bên này em luôn tạo môi trường cho Eva để Eva được gặp những cái đứa trẻ cùng tuổi với Eva, nhưng mà hiếu động hơn nè, lanh lẹ hơn, cũng như là tự tin hơn, để cho bé cũng tự tin như vậy. Tuần vừa rồi em còn nhớ là khi em về và em nói với Eva là con đi chơi sao, thì nó nói là con muốn học để tự tắm, tại vì bây giờ đi chơi, ví dụ như con muốn ngủ lại nhà bạn con nó biết tự tắm nhưng con không biết tự tắm chẳng hạn. Thì khi đó Eva mở miệng để mà Nhi dạy cho Eva tự tắm cho bản thân mình, rồi tự lau người, tự mặc đồ. Đó là cái gì? Tất cả những cái điều làm cho con của bạn tự tin lên hay không là do cái môi trường của nó. Và như thường lệ, như lại lôi Nhi Lê Tim ra để làm một ví dụ. Thiện có thể lúc mới vô Thiện là một người rất là ngại, rất là ít nói, rất là hiền. Thiện hiền kinh lắm. Nhưng mà chị biết sâu thẳm bên trong nó cũng có những cái đam mê, những cái thúc giục nó rất là nhiều. Chị Nhi được về Việt Nam, chị Nhi gặp Thiện, chị Nhi tiếp xúc với Thiện cũng như là những bạn trong team, chị Nhi mới hiểu được là thiệt ra là có rất là nhiều cái yếu tố bên trong Thiện mà Thiện chưa có khám phá ra. Chị nhìn thấy được nhiều bạn trong team Nhi Lê rất là có tài, chỉ là họ còn nhút nhát, họ rụt rè. Đó là hậu quả của một thời gian dài không có ai định hướng cho họ, không có ai vẽ đường cho họ, không có ai nói với họ là em có thể làm được cái này, em có thể làm được cái kia. Và cái này em muốn chị hãy suy nghĩ, thay vì nuôi con bởi cái sự tủi hổ, sự nhục nhã, sự xấu hổ, sự chui rút, hay là kéo bản thân mình ngược lại á, thì đã đến lúc là chị phải đi học để hiểu con mình nghĩ gì. Chị phải nạp kiến thức vô để biết được là con mình nó đang ở cái tuổi nào, cái nhận thức đó tại sao nó nghĩ như vậy. Chị nghĩ không phải sơ sơ trên thế giới mà người ta lại có bác sĩ tâm lý, rồi bác sĩ tuổi dậy thì cho con nít, bác sĩ để mà trị liệu cho những cái đứa trẻ này, để tư vấn với nó, để tâm sự với nó, để giải quyết vấn đề tâm sinh lý của nó.
bằng những cái cuộc nói chuyện. Thì chị phải hiểu là nếu như thế giới người ta cấp được cái nghề với cái bằng đó cho những cái ông bác sĩ, hay là cho những cái người mà chuyên gia nổi tiếng trên thế giới để làm được những cái điều này, tức là nó có tồn tại, tức là nó cần thiết. Thì đây là cái lúc mà chị nên bắt đầu học. Đừng có để quá muộn chị, đừng có để nó tới 30 mấy tuổi, 40 mấy tuổi, 14, 15, 16 tuổi. Em nói thiệt là vẫn còn quá sớm để cho chị vẫn còn cơ hội làm lại từ đầu. Nếu như chị tiếp tục bận cuống cùng với cái công việc làm của chị vẫn kiếm tiền, chị vẫn không dành thời gian cho bản thân mình và dành thời gian cho con mình, thì em xin lỗi, dù chị có coi hết cái đống video của em đi chăng nữa, chị cũng chẳng có giải quyết được vấn đề gì hết. Video của Nhi lặp lại cho tất cả mọi người, những người mà đang coi video của Nhi nè. Video của Nhi sẽ là vô nghĩa khi mà bạn không có lấy nó và thực hành. Nhi lặp lại nè. Video của Nhi là vô nghĩa khi mà bạn không lấy nó và thực hành. Nhi đã nhìn thấy cuộc đời rất nhiều người thay đổi từ cái giây phút họ áp dụng kiến thức của Nhi. Họ chịu bỏ cái tôi qua một bên và họ hiểu được cái tầm quan trọng của việc giáo dục bản thân mình và chịu học những cái kiến thức liên quan đến con người. Là một life coach, Nhi rất hiểu cái việc hình thành hay sự thành công của một con người nó đến từ cái bên trong của họ nhiều lắm. Bên trong của họ, những cái tổn thương của họ, những cái mà vấn đề trong tiềm thức của họ, nó còn kinh khủng hơn cả là cái bom nổ chậm nữa, các bạn có hiểu không? Nó giống núi lửa ở trong vậy, các bạn tích tụ theo thời gian á. Mà các bạn không giải quyết từng cái một á, thì đến một lúc nó bùng lên là bạn phá hết. Tức là cái núi lửa mà nó phun lên thì bạn biết rồi, nhà cũng cháy, cây cũng trụi, tất cả mọi thứ nó cũng sẽ ra đi thôi. Lặp lại, chị sẽ quyết định được hạnh phúc của con chị. Chị cũng là người quyết định là chị có muốn thay đổi để dạy cho con chị tử tế hay không. Chị cũng là người sẽ quyết định được con của chị, gia đình của chị, công việc của chị, sự nghiệp của chị, tất cả những cái thứ xung quanh của chị nó đều xuất phát từ chị hết. Chị bắt buộc phải đầu tư cho bản thân mình. Đừng có đi tìm câu hỏi ở phía ngoài này nữa. Tìm câu hỏi phía bên trong mình á. Tại sao mình còn cố chấp vậy? Tại sao mình không chịu đầu tư và học và nạp bản thân mình tăng lên? Như Nhi nói, tăng ở đây không phải mấy bạn cứ nghĩ là chị Nhi tăng ở đây là chức vụ quyền hạn, không phải. Nó không liên quan gì mấy cái đó hết á. Tăng ở đây đó là con người, ngoài chuyện ăn, ỉa, ngủ, nghỉ và quất ra á, thì có một cái thứ khác bạn đẻ ra hơn động vật, đó là cái đầu, đó là cái tâm hồn. Bạn có hai cái thứ đó. Mỗi ngày bạn có học để tăng cái phần trí thức của bạn lên hay không? Mỗi ngày bạn có chịu học để bạn tăng cái phần tâm hồn của bạn lên hay không? Hai cái điều đó là hai cái thứ sẽ đi theo bạn cho đến khi đến chết, đến hết cuộc đời này. Mà mỗi ngày bạn dùng nó cho cái chuyện gì? Sáng sớm nghĩ coi sáng nay ăn sáng cái gì, trưa nay nghĩ coi đi chợ mua bó rau ở đâu, tối tới nghĩ đi nhậu ở đâu. Nếu như cả ngày của bạn ba cái việc đó là ba cái việc duy nhất bạn đang xài não, thì như thấy bạn đang rất phí cái não của bạn. Và cái tâm hồn của bạn, ngoài cái chuyện độc địa, đi rủa người này người kia, đi trù người này người kia, đi nói xấu người này người kia, bạn không có trau dồi cái linh hồn của mình để cho bạn mỗi ngày biết ơn nè, trân trọng cuộc sống nè, giúp lại người khác. Bạn sống trên cuộc đời này nó thiệt sự quá rác rưới. Vì nó thẳng như vậy luôn, quá rác rưới. Vì thấy đáng thương cho bạn. Đừng có quên nhấn like, share và subscribe nghe. Mê thì đừng có quên là nhấn dưới cái khung mô tả này nè. Tham gia Nhi Lê Foundation nè, tham gia Nhi Lê Team nè. Ai mà muốn học cá nhân với Nhi, đường link cũng ở dưới luôn. Rồi, thế thôi. Bye mọi người, gặp lại mọi người trong những cái live kế tiếp của Nhi.